Mến chào các bé. Hôm nay chúng ta sẽ đến với một câu chuyện cổ tích mới. Câu chuyện mang tên Truyền thuyết Thành Cổ Loa. Khi đã chiếm được đất Văn Lang, An Dương Vương đổi tên nước là Âu Lạc, đóng đô ở Phong Khê. Khu đất chọn để đắp thành là một quả đồi đất rắn như đá. Đám đông người hì hục đào đất, khuân đất hết ngày này ngày nọ sang ngày kia. Tòa thành cao dần. An Dương Vương cùng đoàn tùy tùng đến xem lấy rất làm hài lòng, cho là một tòa thành có thể đứng vững muôn đời. Sấm sét không lay chuyển, mưa bão không làm sạt được, và quân giặc cũng không thể phá nổi. Nhưng một đêm, cả bức tường thành quanh co đều đổ sập xuống như đất bằng. Vua An Dương Vương đến xem rất lấy làm tức giận. Ngài hỏi dò dân chúng gần đó, và họ kể rằng ban đêm họ nghe thấy những bước chân rầm rập ở các khắp ngã kéo đến, với những tiếng xì xào có thể là ma quỷ. Người đâu mà lại đông đến thế? Họ sợ quá nên không dám nhìn ra. Rồi họ lại nghe được những tiếng đổ ầm ầm như sấm dậy. An Dương Vương sai các tướng lãnh đốc thúc đắp lại thành cho kỳ được. Đám người hăng hái đắp lại không ngừng. Tường thành mỗi ngày một cao dần, và lại cao như tường thành cũ. Thế nhưng rồi một đêm, cả dãy tường thành lại sập xuống như đất bằng. An Dương Vương sai người đi hỏi dân chúng ở gần đó, thì họ lại nói lần như trước. Ban đêm, họ cũng nghe thấy những tiếng bước chân rầm rập như thiên binh vạn mã chạy qua. Rồi lại những tiếng huỳnh huỵch, tiếp đến những tiếng rầm rầm như sấm động. An Dương Vương lại xem chỗ địa thành, để cầu trời phù hộ mình đắp cho xong tòa thành này. Vua đi vòng quanh chân tường, vừa đi vừa suy nghĩ. Đột nhiên, vua thấy một ông già râu tóc bạc từ phía xa đi lại. Đến gần An Dương Vương, ông tự xưng mình là thổ thần của vùng đất này, nói với vua rằng: "Nhà vua đừng lo, sáng mai nhà vua ra đợi ở bờ sông sẽ có sứ giả của Thanh Giang đến giúp nhà vua đắp thành." Nói xong, ông già biến mất. Hôm sau, mới tờ mờ sáng, An Dương Vương đã ra tận bờ sông để đợi giang sứ. Vừa bắt đầu tan sương, thì có một con rùa vàng rất lớn nổi lên trên mặt sông, từ phía đông bơi vào bờ đến gần nhà vua. Rùa tự xưng mình là thần Kim Quy, sứ giả của vua Thủy Tề. An Dương Vương sai đặt giang sứ lên một chiếc mâm vàng và khiêng vào cung. Vua hỏi kế đắp thành, thần Kim Quy mới bảo rằng: "Ở núi Thất Diệu có một con gà trắng sống lâu năm thành tinh. Nó có phép biến hóa khôn lường. Nó thường hãm hại khách qua đường và khách ngủ ở quán trọ trong vùng này. Các vua thời trước cùng bọn nhạc công chết đi đều chôn ở núi Thất Diệu. Những u hồn ấy từ lâu không tan, lẫn khuất trong khe than đá ở hang sâu. Những u hồn ấy có thù với nhà vua, nên đêm thanh vắng hợp thành từng đàn từng lũ đến xúi giục con tinh gà trắng phá thành đang xây của nhà vua đó. Con tinh gà trắng đã dẫn những u hồn ấy đến chân thành, dùng phép ma phá đổ tường thành, rồi gần sáng lại bay về núi. Con tinh gà trắng có tiền duyên với con gái lão chủ quán gần chân núi, nên hay hiện hình làm khách bộ hành ghé vào nhà lão. Khi thì nhập vào con gái lão, khi thì nhập vào con gà trắng của lão. Muốn đắp cho được thành, trước hết phải trừ cho tiệt giống yêu ma, và giết đứa con gái cùng con gà trắng của lão chủ quán kia đi." Nghe lời thần mách bảo, vua sai mấy viên tướng đem quân vào rừng mai phục, rồi vua cải trang cùng thần Kim Quy
giả làm khách bộ hành đến quán xin ngủ trọ. Chủ quán từ chối, lấy cớ là trong núi có nhiều yêu quái, hay làm hại khách đi đường. Thế nhưng An Dương Vương và thần Kim Quy nhất định xin ở lại. Chủ quán phải chiều theo ý hai người. Đêm đêm, An Dương Vương nghe thấy những tiếng bước chân rầm rập ở ngoài. Những bước chân từ khắp các ngã đi lại rộn ràng, rồi thốt nhiên có bàn tay rất mạnh đập vào cái phên nhà lão chủ quán. Tiếp đến tiếng gọi người con gái lão. Thần Kim Quy lên tiếng nạt nộ. Tiếng ngoài im ngay. Những tiếng bước chân cũng xa dần. Gần sáng lại có những tiếng bước chân rầm rập ở ngoài. Thần Kim Quy bảo An Dương Vương mở cửa phên ra, gọi quân mai phục đuổi theo đám yêu tinh đang rút lui về Thất Diệu. Quân lính vừa đuổi vừa giương nỏ bắn theo. Cứ một loạt tên bay đi là lại nổi lên những tiếng kêu ma quỷ khóc rung rợn. Tiếng rên rỉ khóc than mỗi lúc một thưa dần. Đến khi mặt trời mọc thì yêu khí tan. Quân lính của An Dương Vương đào được rất nhiều hài cốt và nhạc khí cổ trong các hang núi. Họ chất thành từng đống cao, đốt đi rồi cho than đổ xuống suối cho tan hẳn oan hồn. An Dương Vương và thần Kim Quy trở về quán trọ, bảo chủ quán hiến cho mình con gà trắng để tạ trời đất. Gà vừa bị cắt tiết thì con gái chủ quán cũng lăn ra chết. Giữa lúc ấy, có một con chim từ trong nhà bay vụt ra. Thần Kim Quy biết đó là con yêu tinh đã tìm đường chạy trốn, liền tung phép giết chết. Yêu ma đã trừ xong, thần Kim Quy lại hiện nguyên hình là con rùa vàng rất lớn. Thần rút một cái móng của mình trao cho An Dương Vương và dặn rằng: nhà vua hãy giữ móng chân này để làm lấy nỏ. Khi có giặc thì đem ra bắn, một phát có thể giết được hàng nghìn quân giặc. Nói xong, thần biến mất. Nhờ có thần Kim Quy trừ hết yêu ma, An Dương Vương ra lệnh cho quân lính và nhân dân xây lại thành. Chẳng bao lâu, tòa thành đắp xong, rộng tới 1000 trượng, vừa dày vừa cao xoáy vòng như hình con ốc, nên gọi là Loa Thành. Câu chuyện của chúng ta đến đây đã hết rồi. Xin chào tạm biệt các bé nhé.